Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin tiếp tục gửi đến quý vị phần 2 của bộ truyện Nhân Quả Ở Đời của tác giả Phạm Hiếu. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Bước sang ngày thứ tư, Thúy vẫn không thấy người đàn bà tới gõ cổng, mặc dù cô đã chờ mỏi cả mắt. Lúc này thì cô đã chắc chắn một điều rằng Trúc Hậu đã nói đúng và mới thôi mong chờ. Đêm thứ tư vẫn cử chỉ nhẹ nhàng, Hậu kéo Thúy nằm xuống, nhưng nay anh không dùng từ mày tao nữa mà thay đổi cách xưng hô rất gần gũi. Vợ à, đừng chờ đợi nữa vợ ơi, chị ta sẽ không đến đâu, vì chị ta đã nhận của tôi rất nhiều tiền rồi. Thúy từ từ nằm xuống bên cạnh Trúc Hậu. Anh đưa tay kéo tấm thân cô sát với tấm thân mình, biết rằng số phận đã an bài. Nước mắt người con gái dại khờ hoen dần xuống cánh tay chắc nịch của người đàn ông. Mùi mồ hôi của người đàn ông bắt đầu trộn lẫn với thân thể của người con gái. Đêm tĩnh lặng, trong căn buồng tiếng thở đều đều bắt đầu hòa quyện vào nhau. Hai con tim từ đây được ghép lại để cùng hòa chung một nhịp. Sáng hôm sau giống như mọi sáng, lão bà đã trở dậy đúng giờ. Bước ra gian ngoài, ánh mắt bà nhìn thấy chiếc ghế dài trống trơn. Bà mỉm cười, rón rén mở cửa, bước xuống dãy nhà phụ. Thấy trời đã sáng hẳn, tiếng chim hót líu lo trên khóm tre già phía góc vườn. Lão bà không nỡ gọi con trai, bởi giờ có gọi thì sẽ đánh thức cả hai đứa, chứ chẳng phải riêng mình Trúc Hậu. Đúng lúc đó Trúc Hậu bước ra trước, còn Thúy thì e thẹn bước theo sau. Cả nhà ăn sáng bằng món cháo quen thuộc của vùng miền trong không khí vui vẻ. Lát sau Trúc Hậu mau mải bước xuống dãy nhà phụ. Thúy cũng bước theo chồng. Anh dắt xe ra sân, cô với tay lấy cái nón đưa cho chồng. Người đàn ông nhận chiếc nón lá rộng vành từ tay người vợ trẻ măng, nhìn vợ âu yếm rồi nổ máy phóng ra khỏi cổng, chờ cả một mùa hạ đi theo. Sáng nay khác với mọi sáng, Thúy không ngồi ở bậc cửa chờ đợi người đàn bà đó nữa. Cô cầm chổi quét dọn nhà cửa, sau đó bưng chậu quần áo ra con suối đằng sau nhà để giặt. Qua lối cô đi, Thúy thấy chỗ này có dăm 7 chiếc bể hình vuông nằm thẳng hàng với nhau. Mỗi chiếc bể có một chiều rộng khoảng 1,5 mét và cao khoảng tầm 70 phân. Trong đó chứa gì Thúy cũng không để ý lắm, vì miệng bể đều được đậy kín bằng những tấm phên tre. Cắp chiếc chậu gỗ đựng quần áo đi theo con lối được lát bằng gạch ra tới bờ suối. Thúy sắn quần lên tới đầu gối rồi nhẹ nhàng lội xuống. Dòng nước mát trong đến nỗi nhìn rõ từng viên sỏi nằm tận dưới đáy sâu. Hai bên bờ cây cối tùm, thi thoảng lại có những tảng đá lớn nằm ghé mình tắm mát. Đánh mắt ra phía xa xa, một cô thôn nữ cũng đang giặt quần áo. Cách giặt của cô thôn nữ này rất lạ, Thúy chưa thấy ai giặt thế bao giờ. Thúy đứng quan sát một hồi lâu, thấy cô ấy đặt quần áo ướt lên một tảng đá bằng phẳng, sau đó dùng một thanh gỗ giống như chiếc chảy giã cua của Thúy ở nhà, giơ cao qua đầu rồi lại đập xuống. Chắc là khi chất bẩn đã hết thì thôn nữ kia vội mang xuống suối để rũ và sau đó mới ra về. Một lát sau Thúy cũng giặt xong chậu quần áo, bước về qua chỗ có nhiều chiếc bể. Người con gái này cũng không hề tò mò xem bên trong bể chứa thứ gì. Cô cứ vô tư bước mang quần áo về sân phơi. Nắng đã lên cao, bên hông phải của ngôi nhà chính, bóng râm chỉ còn phủ xuống 2 hòn gạch dưới chân lối đi. Lão bà cũng đã nấu xong bữa cơm trưa, chỉ còn chờ con trai về là ăn cơm. Có tiếng xe của Trúc Hậu, Thúy bước chân ra mở cổng cho chồng trong trang phục mới lạ. Lúc này nhìn dáng cô giống như một thiếu nữ con nhà giàu. Cuộc sống của Thúy trong những ngày đầu ở chốn lạ cứ bình lặng như thế trôi đi. Mặc dù sáng nào cũng tiễn chồng ra khỏi nhà, nhưng cô không hề biết công việc của anh ta là gì. Thì ra gia đình anh có vài quả đồi, cách đó chừng 10 cây số.
trồng các loại hoa trái là táo, lê và cam quýt. Thời điểm này các loại trái còn non nên cần phải phun thuốc nhiều lần và làm cỏ cho cây, nên ngày nào Trúc Hầu cũng phải lên đó. Trời đang vào thu, không còn những buổi nóng nực nữa, mà là những ngày nắng vàng như mơ. Khuôn viên trước nhà, những chiếc lá liễu lơ thơ trong gió đang chuyển từ màu xanh sang màu vàng nhạt. Một tuần nay, lão bà không để ý thấy đứa vợ của con trai giặt và phơi những cái thứ đó. Bà chợt mừng thầm trong bụng. Nếu đúng Thúy đã có thai thì thật phúc đức cho gia đình bà quá. Quả đúng như ý của lão bà. Bữa cơm trưa hôm ấy vừa dọn ra, ba người cùng ngồi xuống mâm cơm thì bất ngờ Thúy bưng miệng nôn ọe, chạy vội vào nhà vệ sinh. Trúc Hầu lo lắng định bước theo vợ, nhưng lão bà đã ngăn anh lại bằng một nụ cười tươi. Chẳng biết bà đã nói câu gì với Trúc Hầu mà khiến anh mừng ra mặt. Thúy trở lại mâm cơm, anh ân cần gấp thức ăn cho vợ. Còn lão bà thì chẳng phải nói, bà vui quá quên luôn cả ăn, liền đứng dậy chắp tay trước bàn thờ, lầm rầm khấn những câu gì đó. Trúc Hầu được sinh ra trong một gia đình thuộc dạng trung nông của vùng Bán Sơn Cước, lại là con trai duy nhất của Trúc gia. Năm anh 14 tuổi thì cha anh mất, để lại cho hai mẹ con cơ ngơi khá rộng rãi và nhiều vườn đồi vừa mới trồng các loại cây ăn trái. Từ đó mẹ anh giữ tiết hạnh để nuôi con khôn lớn. Lúc vườn đồi cho ra trái thì Trúc Hầu cũng đã trở thành một chàng trai vạm vỡ, khỏe mạnh. Anh năng động tìm thương lái để giao dịch hàng. Khách của anh có những người trong nước và cả những người nước ngoài. Lâu ngày anh đã trở thành một đầu lái có tiếng trong vùng miền. Tuy vậy nhưng buồn một nỗi là vùng miền này ít con gái quá, cho nên mặc dù đã 37 tuổi mà anh vẫn chưa thể tìm lấy một người về làm vợ. Cho tới một ngày, Trúc Hầu được mẹ đưa ra một ý. Bà nói anh là người buôn bán, thường xuyên thông thương với người nước ngoài, thì hãy tìm mua lấy một cô gái về làm vợ. Thế rồi một hôm, anh đã gặp được người phụ nữ kia. Chỉ một lần anh rỉ tai nói nhỏ với chị ta. Vậy mà không ngờ ít lâu sau, Trúc Hầu đã mua được vợ từ tay người đàn bà đó, mà không phải qua một mối lái nào. Kể từ ngày biết mình sắp lên chức, lão bà mừng lắm vì Trúc gia không bị tuyệt sống. Từ đó bà không cho Thúy làm một việc gì, kể cả nấu ăn, quét nhà và rửa bát. Mọi việc trong gia đình do một tay bà cáng đáng hết. Nhưng khi rảnh rỗi, lão bà lấy tay xoa lên bụng Thúy rồi ghé sát tai vào, cười nói những câu gì đó mà Thúy nghe không hiểu. Cái rét đã về tới bậc cửa nhà Trúc Hầu. Anh mặc chiếc áo bông dày, đeo găng tay, ngồi lên chiếc xe quen thuộc nổ máy. Thúy tiễn chồng ra khỏi mảnh sân, sau đó đóng cổng rồi bước trở vào nhà. Cô lấy tay xoa nhẹ vào bụng mình, tỏ vẻ âu yếm bởi em bé đang quẫy nghịch. Gần 11 giờ trưa, nghe tiếng động cơ quen thuộc, đó là tiếng xe của Trúc Hầu đã trở về. Thúy lấy tay đỡ bụng bước ra mở cổng cho chồng. Xe Trúc Hầu chạy vào sân đầu tiên, nối theo sau là 3 chiếc xe nữa, toàn là phụ nữ cầm lái. Ba người bọn họ lần lượt gật đầu chào Thúy. Cô thấy vậy cũng gật đầu chào lại và còn kèm theo một nụ cười thật tươi. Cả 4 chiếc xe đều chở nặng, mỗi xe chở 2 chiếc lồ chứa đầy ắp những quả cam chín vàng. Họ lượn qua mảnh sân trước cửa, vòng ra phía đằng sau, rồi đổ tất cả số cam vào một chiếc bể có chứa sẵn nước ở bên trong. Xong xuôi, ba người phụ nữ chào nói liến thoáng, rồi điều khiển 3 chiếc xe nối đuôi nhau ra khỏi cổng nhà. Buổi chiều hôm đó, Trúc Hầu lại chở 4 chuyến cam ra khỏi cổng. Thúy cũng chẳng hay chồng mình mang đi đâu nữa. Hôm sau vẫn vậy, buổi sáng thì 4 người thu hoạch cam mang về, còn buổi chiều thì chỉ có mình Trúc Hầu chở đi. Một tuần liền như vậy, Trúc Hầu cùng với 3 người phụ nữ làm công lên đồi thu hoạch cam. Xong cam thì lại đến một tuần liền họ thu hoạch táo. Sau đó lại một tuần liền nữa thì thu hoạch lê cho tới hết mùa đông giá rét. Vào một ngày đầu hạ, chim chóc nhảy nhót truyền cảnh trên khóm tre, nơi khóc vườn của hàng xóm trước mặt nhà Trúc Hầu. Trong buồng Thúy đang trở dạ, cô gồng mình mím môi,
nén từng cơn đau, mồ hôi túa ra như tắm. Lão bà biết rằng Thúy sắp sinh, rối rít nói gì đó với Trúc Hầu. Anh lên xe phóng vội mà chưa kịp đội gì lên đầu. Lão bà mau mải đặt một nồi nước trên bếp củi, rồi lại vội vàng đi chuẩn bị tã lót để sẵn ra đấy. Một lát sau, Trúc Hầu chở sau lưng về nhà một người phụ nữ, đó là bà Đỡ. Nồi nước nóng được lão bà bưng lên cho bà Đỡ khử khuẩn các dụng cụ. Được bà hướng dẫn, sau 30 phút cố gắng của Thúy, cùng với lời động viên của Trúc Hầu và những ký hiệu của lão bà, em bé chào đời rất nhẹ nhàng. Nhìn ngắm đứa con gái xinh xắn, Trúc Hầu vui đến tột độ. Anh đưa tay vuốt những sợi tóc bết trên khuôn mặt của Thúy, trao vào trán vợ một nụ hôn và nói: "Cảm ơn vợ nhiều." Tối đó, lão bà làm một mâm cơm dâng lên bàn thờ lầm rầm khấn vái, sau đó đặt tên cho bé là Trúc Yến Nhi. Những ngày ở cữ, lão bà kiêng cho Thúy rất kỹ, bởi hai người bất đồng ngôn ngữ nên bà chỉ ký hiệu và tỏ thái độ bằng những nụ cười. Bà hạn chế cho Thúy bước chân ra ngoài trời. Nếu Thúy có ra thì bà bắt cô phải đội nón lên đầu mới được. Nhà thêm người sẽ thêm việc, nhưng lão bà lại dành làm tất cả, không cho Thúy nhúng tay vào bất cứ việc gì. Đêm đến, nằm ở buồng bên này, hễ nghe tiếng cháu ọ ọe ở buồng bên kia thì ngay lập tức bà nhào sang dỗ cháu cho mẹ nó ngủ. Bà tầm bổ cho Thúy bằng nhiều thứ, có hôm thì gà hầm lá ngải, có bữa thì chân giò tận thuốc bắc. Trứng thì bà cứ cho Thúy ăn thoải mái vì nhà nuôi rất nhiều gà đẻ. Thấy con mình đã cứng cáp hơn, Trúc Hầu bận lên vườn đồi suốt cả ngày. Mọi việc vặt ở nhà dồn lên vai bà lão. Thúy muốn cất nhắc đỡ bà chút xíu, nhưng động tới việc gì bà cũng xua tay. Sau cữ, Thúy đẹp hơn rất nhiều. Bé Yến Nhi thì bụ bẫm trắng trẻo như mẹ, đôi mắt trong sáng và đen như nhung, cái miệng nhoẻn cười giống bố. Trúc Hầu yêu con nhiều lắm, bao giờ cũng vậy. Trước khi đi làm anh phải hôn hít con thật lâu mới rời, và khi về tới nhà là vội vàng rửa tay chân rồi vào bế con ngay. Từ ngày Thúy có bé Yến Nhi, cô thấy cuộc sống của mình thật là hạnh phúc. Ôm đứa con vào lòng, nhìn ngắm con ngậm bầu vú, cô cảm nhận được tình mẫu tử rất thiêng liêng và cao cả. Thoảng trong giây phút, cô bỗng nhớ tới mình có một người mẹ. Hình ảnh mẹ với tấm thân gầy gò khắc khổ hiển hiện trong ký ức nhỏ nhoi. Ánh mắt Thúy nhạt nhòa nhìn qua ô cửa sổ, thấy hàng liễu đang đung đưa trong màn sương mù. Cô tự hỏi lòng không biết giờ này mẹ mình ra sao, anh trai chị gái mình thế nào rồi. Đó là lần đầu tiên Thúy nhớ về gia đình sau hơn 1 năm trời ở xứ lạ. Cuộc sống của Thúy cứ êm đềm trôi qua. Hàng ngày cô chưa phải làm việc gì ngoài việc ôm con, vì lão bà vẫn tranh làm tất cả. Thúy cũng chưa phải bước chân đi đâu, cho dù là ra khỏi cổng. Kể từ ngày Thúy sống trong ngôi nhà này, lão bà không hề biết Thúy là một đứa con gái dại khờ và thất học. Bà chỉ nghĩ rằng chẳng qua tại sự bất đồng ngôn ngữ khiến cho Thúy không hiểu gì nên mới chẳng biết tính toán mà thôi. Bà cũng chưa hề biết hoàn cảnh gia đình của Thúy như thế nào. Bà chỉ biết Thúy là một đứa con gái nước bạn hiền lành, nết na và ngoan ngoãn, cho nên bà rất thương cô, đã coi cô như là một người con gái do chính mình đẻ ra. Thúy cũng cảm nhận được tình thương bà dành cho ngay từ lúc đầu về đây, và tới khi cô sinh con thì cô đã chắc chắn một điều là bà thương cô thật lòng thật dạ. Cuối mùa đông năm đó là mùa đông thứ 2 từ khi Thúy tới chốn này. Hôm nay Trúc Hầu ở nhà chơi đùa với con vì vừa thu hoạch xong các loại cây trái. Thúy để mặc hai bố con họ chơi với nhau, cô tranh thủ làm việc vặt, quét nhà, nấu cơm, giặt giũ. Nhưng hôm nay lão bà không dành việc với Thúy, cũng không muốn nựng cháu như mọi khi mà chỉ nằm trong buồng, tới bữa cũng không buồn dậy ăn. Bà đã bỏ bữa 2 ngày, khiến cho Trúc Hầu lo lắng. Anh vào phòng nói gì đó với lão bà, nhưng chỉ nhận được cái lắc đầu.
Thúy cũng lo lắng bế con bước vào buồng. Cô tiến lại gần rồi nhẹ nhàng ngồi xuống giường ngay bên chỗ bà nằm. Lão bà cầm lấy tay bé Yến Nhi, cả tay Thúy nữa đặt vào tay Trúc Hầu và thều thào một câu gì đó, chắc chỉ có Trúc Hầu mới hiểu. Với vẻ mặt bình thản, bà nhìn Thúy, nhìn bé Yến Nhi rồi từ từ nhắm mắt xuôi tay. Trúc Hầu nhìn mẹ mình ra đi trong sự bất ngờ, lòng xót xa. Anh gào lên, tiếng anh lẫn trong tiếng gió của cái rét cuối đông đang hun hút ngoài bậc cửa. Kể từ ngày lão bà về nơi chín suối, hai vợ chồng Thúy bận mải quá. Hàng ngày Thúy vừa bế con, vừa tranh thủ làm việc nhà. Mọi việc liên quan đến vườn đồi, từ chăm bón đến thu hoạch và giao cho thương lái đều một tay Trúc Hầu làm hết. Mùa đông nữa lại về. Năm nay vườn đồi của anh được mùa trái. Vì vậy Trúc Hầu thường ra khỏi nhà từ lúc sương mù còn giăng trên ngọn cảnh liễu trong khuôn viên. Anh cùng 3 người phụ nữ hái trái về, đổ vào chiếc bể sau nhà. Buổi chiều anh mặc quần áo mưa, đeo găng tay, chân đi ủng, vớt quả trong bể ra, rồi chở đi giao cho thương lái. Và cho tới khi ông mặt trời lặn, dưới rặng tre già là lúc anh trở về. Có Thúy đang bế con đứng ngóng trông ở nơi đầu cổng. Một buổi chiều trong cái nắng hanh hao, Trúc Hầu vội vàng đổ 2 loại quả vào 2 chiếc lồ to đùng đeo sẵn ở trên xe. Anh bước vào nhà dặn nhỏ với vợ, vì lúc này Thúy đang lựa con ngủ. Vợ à, bấy lâu nay nhiều người cần hàng quá. Hôm qua có mấy thương lái hẹn hàng nên chiều nay tôi phải chở mấy chuyến cho họ. Nhưng mà quả vẫn trong bể chưa kịp vớt. Hay là lát nữa con ngủ rồi thì vợ ra vớt giúp tôi có được không? Dạ được, lát nữa con ngủ say rồi em làm. Anh cứ đi cho kịp ạ. Trúc Hầu dặn thêm. Vợ ơi, em cứ vớt ở cái bể phía đằng đông, đổ sang cái bể ngay cạnh vợ nhá. Trước khi làm thì mặc quần áo mưa, đeo găng tay đi ủng vào, nhưng phải dùng vợt để vớt nhá. Tôi đi đây. Dặn dò Thúy xong, Trúc Hầu vội vàng chở hàng đi ra khỏi nhà. Một lát sau thấy bé Yến Nhi đã ngủ say, Thúy bèn nhẹ nhàng đặt con xuống giường rồi bước chân ra sau nhà, nơi có những chiếc bể xây khá chắc chắn. Cô bước đến bên chiếc bể phía đằng đông, mở tấm phên tre ra để gọn vào một góc vườn. Trong làn nước xanh như biển, có rất nhiều quả cam, quả quýt vàng ươm chen chúc nhau chìm nổi. Nhớ lời chồng dặn rằng phải mặc quần áo mưa và đeo găng tay vào, nhưng cô nghĩ chẳng cần thiết, mặc thêm vướng víu lại khó làm. Nghĩ vậy Thúy bèn đứng ra ngoài bể, cầm vợt đi 4 xung quanh để vớt từ bể này sang bể khác. Nhưng làm như thế này Thúy thấy lâu quá, ngộ nhỡ chưa xong việc mà con thức dậy thì dở hết việc. Cô bèn nảy ra một sáng kiến. Thôi thà sắn quần cao lội vào mà vớt cho nó nhanh. Không chần chừ, Thúy vào dãy nhà phụ lấy ra một chiếc rổ to được đan bằng tre. Cô trút bỏ chiếc áo khoác, sắn quần cao lên tới đùi non rồi nhảy ngay vào bể. Nhanh thoăn thoắt, Thúy dùng chiếc rổ nhỏ vớt những quả cam quýt, đổ vào cái rổ lớn để ở thành bể. Khi rổ lớn đã đầy thì Thúy lại bước ra để đổ sang cái bể bên cạnh. Cứ như vậy Thúy nhảy vào vớt, rồi lại nhảy ra đổ sang bể bên cạnh không biết bao nhiêu lần. Rất may Thúy vừa vớt xong những quả cam cuối cùng thì nghe thấy tiếng bé Yến Nhi thức dậy. Cô vội vàng rửa chân tay, vơ chiếc áo khoác mặc lên người, thả quần xuống rồi chạy vào bế con. Hơn tiếng sau, Trúc Hầu lái xe trở về. Anh vội vàng ra sau nhà mở tấm phên trên mặt bể, làm nốt công đoạn cuối, rồi lại chở hàng đi giao bán, chứ chẳng kịp bước vào nhà với vợ con. Giống như thường lệ, sau bữa ăn tối, Trúc Hầu liền lôi tiền ra kiểm và ghi chép vào một cuốn sổ. Xong xuôi anh bước vào giường nô đùa cùng con. Bé Yến Nhi luôn miệng bi bô nói cười. Ba, mama. Khi bé Yến Nhi đã ngủ, Trúc Hầu nằm tỉ tê khen vợ. Vợ ơi, hôm nay em giỏi quá. Tôi đi có một lúc mà em đã vớt hết được chỗ quả ấy giúp tôi rồi. Mà nay con cũng ngoan, nó ngủ kỹ thế hả em? Ôi, mới đầu em cũng nghe lời anh dặn là dùng vợt vớt đấy. Nhưng nó lâu lắm, em sợ con dậy mà chưa vớt xong thì giang dở hết việc. Cho nên em đã sắn quần lên và lội luôn vào bể để vớt cho nhanh đó chồng ạ. Trúc Hầu đang nằm bỗng bật dậy. Anh hỏi lại một lần nữa,
thì Thúy cũng nói lại y như lần trước. Chợt nỗi hoang mang dâng lên trong lòng anh, và thêm cả nỗi thất vọng. Trong đêm vắng lặng, anh không hề chợp mắt, chỉ ngồi nhìn vợ, nhìn con thơ mà lòng xót xa. Sáng sớm hôm sau khi tỉnh giấc, Trúc Hầu nhìn Thúy bằng đôi mắt đỏ hoe. Anh tìm lấy cái đệu để đệu bé Yến Nhi, nắm tay Thúy ra sân cạnh chiếc xe máy. Thúy vui mừng nghĩ rằng nay cô được chồng chở đi chơi, bèn vội vàng lên xe ngồi sau lưng Trúc Hầu. Chiếc xe chở 3 người chìm vào màn sương sớm lạnh giá của mùa đông. Đây là lần thứ 2 cô ngồi sau xe anh, nhưng là lần đầu tiên cô được ôm chặt lấy anh mà không hề e ngại. Thúy cảm nhận được sự chở che, cảm thấy bình an trong thế giới rộng lớn, cảm thấy vững chắc sau những cú sóc của con đường rừng gập ghềnh thăm thẳm. Suốt đường đi, Trúc Hầu cứ lặng im cầm lái, cảm nhận được cái ôm ấm áp đằng sau lưng, lòng day dứt khôn nguôi. Anh nghĩ thương cô ấy quá. Cô ấy chỉ là một người xa lạ, bỗng dưng đồng ý về làm vợ của mình, chẳng qua mai mối, chẳng được cưới xin gì cả. Cái danh phận làm vợ cũng chỉ là cái danh hờ mà thôi. Chỉ tại mình sơ suất mà cô ấy sắp sửa mất mạng, trong khi đó mới hôm qua còn là một người khỏe mạnh. Đường rừng im ắng, chỉ có tiếng của động cơ xe vẫn đều đều, lẫn trong tiếng con thơ luôn miệng ba ba rồi lại ma ma, nghe như xoáy vào tâm can. Ít phút sau, tiếng chim rừng lạnh lót át tiếng khóc thầm của một người đàn ông, bởi lòng đang đau như dao cắt. Xe chạy chừng hơn 1 giờ đồng hồ thì dừng lại trước một ngã có 3 lối rẽ, dưới chân ngọn núi sừng sững. Thúy ngơ ngác, chẳng hiểu sao chồng mình lại dừng xe trước cảnh hoang vu như thế này. Trúc Hầu xuống xe vẻ mặt âu sầu, đứng đối diện với Thúy. Hai tay anh cầm hờ đôi bờ vai, khó nói thành lời. Vợ à. Thúy nhìn sâu vào mắt chồng chờ đợi. Trúc Hầu ngập ngừng. Đây là túi hành lý, trong đó có vài bộ quần áo mà em vẫn thường mặc. Thúy ngạc nhiên. Để làm gì hả anh? Trúc Hầu nén lòng. Vợ à, tôi rất đau lòng khi phải tiễn em ra tới nơi này. Chồng bảo em đi đâu? Nghe câu hỏi ngây ngô của vợ, lồng ngực Trúc Hầu bỗng nghẹn lại. Phải đến hơn phút sau anh mới nói tiếp. Vợ bình tĩnh, nghe tôi nói đây này. Kể từ ngày có em, tôi cảm thấy mình thật hạnh phúc. Tôi thấy mình thật có phước. Nhưng hình như ông trời không cho tôi hưởng cái phước ấy, là có em bên cạnh trọn đời. Em không hiểu chồng ơi. Thúy cắt ngang câu nói của Trúc Hầu. Trúc Hầu quay mặt đi, giấu những giọt nước mắt đang rơi. Thúy nhẹ nhàng bước về phía trước mặt chồng. Anh nói đi, hay là anh muốn đuổi em đi có phải không? Trúc Hầu gắng gượng. Xin lỗi em, xin em tha lỗi cho tôi. Chẳng qua cũng vì tôi bận mải quá mà hôm qua tôi đã phải nhờ em giúp một tay, để rồi không may lại xảy ra cơ sự đau lòng này. Ngừng trong giây lát để nén nỗi đau xuống tận đáy lòng, Trúc Hầu mới nói tiếp. Vợ à, em còn nhớ sáng qua trước khi đi giao hàng, tôi đã dặn em như thế nào không? Tôi đã dặn em rằng trước khi vớt quả, em hãy mặc quần áo bảo hộ, đeo ủng và găng tay vào, có đúng không nào? Nhưng đêm về, em nói với tôi là em đã sắn quần lên để lội vào cái bể chứa cam đó. Tôi giật mình lo lắng, tự trách bản thân mình lâu nay đã quá sao nhãng, không nói trước cho em hiểu. Lỗi này của tôi lớn quá. Thì sao hả anh? Vợ có biết không, trong cái bể phía đằng đông có chứa một chất dùng ngâm quả. Chất đó có tác dụng để làm cho quả được tươi lâu, nhưng nó rất độc hại. Chính vì vậy tôi mới phải vớt sang những chiếc bể bên cạnh 2 lần nữa mới mang đi bán đó em. Con người khi tiếp xúc trực tiếp với chất độc đó, nó sẽ ngấm dần qua da, vào trong từng tế bào, rồi cuối cùng sẽ phá hủy hết nội tạng. Nói đến đây Trúc Hầu rơm rớm nước mắt. Hai tay cầm hai tay Thúy, rồi bỗng dưng hai vai anh rung lên thật mạnh. Vợ à, tôi không dám để em chết tại nơi này. Em hãy về với gia đình, với quê hương bản quán, để sống nốt chuỗi ngày còn lại. Số tiền để trong túi quần áo là một số tiền lớn, có thể xây được một căn nhà rất to. Em hãy mang về, thèm gì thì mua lấy mà ăn.
Thế còn chúng ta thì sao chồng ơi? Lúc này thì nước mắt của người đàn ông đã rơi. Anh nói: Con chúng ta còn nhỏ quá, em hãy để tôi nuôi, em cứ yên tâm. Tôi hứa sẽ yêu thương con hết mực, sẽ dành cho con tất cả những gì tốt đẹp nhất trên đời này. Trúc Hầu vẻ mặt đau đớn bế bé Yến Nhi, áp hai cái má của hai mẹ con sát vào nhau và bảo: Từ biệt mẹ đi con. Cho con hôn từ biệt mẹ xong, Trúc Hầu hôn lên trán vợ rồi vội vàng điệu con lên vai. Anh mau mải quay xe, nổ máy bỏ lại Thúy ngồi thẫn thờ, dựa người vào tảng đá nằm vô tri bên khóm cỏ dại. Trong khu rừng thông, tiếng chim muông lạnh lót xua đi sự tĩnh mịch. Một người thiếu phụ trẻ ngồi chết lặng bên tảng đá đã mấy giờ đồng hồ. Đây là ngã ba rẽ của con đường rừng. Tuy đã được Trúc Hầu chỉ lối, nhưng Thúy chẳng biết mình nên đi lối nào. Giờ về đâu cô cũng không biết, bởi cô chẳng nhớ một chút gì về quê hương gốc tích cả. Suốt mấy tiếng, cô chỉ ngồi trong không gian lạnh lẽo của núi rừng hoang vu mà nhớ đến nhúm ruột của mình thôi. Lúc này ánh nắng xuyên qua tán lá rộng chiếu xuống, sưởi ấm tấm thân, làm Thúy bừng tỉnh. Cô nghĩ số phận của mình đã như vậy rồi, chẳng biết còn sống được bao lâu nữa, thì làm sao nuôi nổi con. Cũng đành để con nó sống với cha thì sẽ tốt hơn. Nghĩ đã thông, Thúy đứng dậy bước liều vào một lối mòn men theo triển dốc mà đi. Chừng nửa giờ, cô thấy khát nước quá, toàn thân đau đớn nữa. Đi mãi rồi cũng tới một con suối nhỏ, nước trong vắt, nhìn xuống được tận dưới đáy. Người thiếu phụ trẻ lấy đôi bàn tay vốc từng vốc nước để uống. Bên kia dòng suối nhỏ, có ba người đàn ông đang nói cười hê hả. Một tên mặt mày dữ tợn, cổ đeo đầy xiềng xích. Hai tên còn lại mặt quắt tai rơi. Chợt một tên nhìn về phía xa xa, có đứa con gái lạ bèn nói khẽ chỉ đủ ba người nghe thấy: Đại ca, nhìn kìa, có con bò lạc. Hắn nói rồi chỉ tay về phía Thúy. Tên đại ca nhìn theo, mắt hắn bỗng sáng lên như một tia chớp. Để tao. Nói rồi cả ba bọn chúng bước mau tới bên Thúy. Tên đeo nhiều xiềng xích lên tiếng: Này em gái, em từ đâu tới? Thúy giật mình hoảng hốt, bước lùi lại bên chân bờ suối. Hai tên kia nhìn tên đại ca nháy đôi mắt ký hiệu. Em này nhìn ngon đấy đại ca, anh thưởng thức trước rồi bọn em bắn sái nhá. Nghe thằng đàn em nói vậy, tên đại ca tiến lại gần hơn, miệng cười đều giả. Cô em đẹp lắm, bọn anh nhìn mà thấy thèm. Cho bọn anh giải trí một lát nhá cô em. Thúy sợ sệt. Không, tôi xin các anh. Thúy lùi thì tên đại ca lại tiến. Có mất gì đâu hả cô em? Anh mà tới gần là tôi la lên đấy. Cho dù cô em có kêu khàn giọng cũng không ai nghe thấy đâu. Thôi trèo anh đi nào. Thúy sợ sệt lùi ngay vào chân núi. Tên đại ca liền ôm chầm lấy cô bằng cánh tay chắc nịch, khiến cô chẳng thể kháng cự. Tiếng cô vang vọng núi rừng mà không một ai nghe thấy. Bên tảng đá lớn, hai thằng đàn em cười khoái chí khi ngồi xem đại ca chúng hãm hiếp người thiếu phụ trẻ phía trước mặt. Sau khi tên đại ca chơi chán chê là đến lượt hai tên đàn em. Xong xuôi ba kẻ khốn kiếp hả hê lục túi hành lý của Thúy, lấy hết số tiền rồi lùi nhanh vào rừng. Thúy đau đớn toàn thân, kéo vội quần nằm vật tại chỗ trong khung cảnh rừng hoang vu đến sợ. Mắt cô chỉ kịp nhìn lên không trung một khoảng trời nhỏ hiện ra trên những ngọn thông cao vút, rồi ngất lịm. Người đàn ông cỡ gần 60 tuổi, khoác trên lưng chiếc gùi to chứa đựng toàn thứ lá cây rừng. Ông đưa mắt nhìn về phía xa, dường như dãy núi kia đang nuốt chửng ông mặt trời. Khi thấy từng đám mây lơ lửng như những tấm voan trắng mỏng quàng quanh cổ ngọn đồi thông, ông đành quay gót để trở về. Mới bước được chừng 100 bước chân, như có sự mách bảo, ánh mắt ông bỗng dưng dán vào một gốc cây thông to cách đó chừng 30 mét. Ông dạo bước nhanh, chẳng thèm để ý đến tiếng xào xạc của lá rừng khô ở dưới chân. Trước mặt ông là một người con gái trẻ, ngồi tựa lưng vào thân cây thông to nhất của khu vực đó, như đang ngủ. Ông ngồi xuống, dùng tay lay nhẹ vào bờ vai của cô. Người con gái từ từ đưa ánh mắt thất thần
nhìn người đàn ông xa lạ đang đứng trước mặt của mình đây trong giây lát, rồi nhắm chặt mắt lại. Ông bèn lay mạnh hơn nhưng không thấy cô nói gì. Ông đưa mắt nhìn từ đầu đến chân của cô gái một lượt. Hình như cô gái này đang nuôi con nhỏ thì phải. Nhưng đôi bàn tay tại sao lại sờn đỏ, và cả đôi bàn chân cũng vậy. Không ngần ngại, ông vén gấu quần của cô lên xem. Bỗng ông giật thót mình vì nhìn thấy từng mảng đỏ rực nổi lên trên làn da đùi của cô gái. Vốn hiểu biết trong nghề, ông đoán rằng cơ thể của cô gái này đang bị nhiễm một chất cực độc. Không thể chần chừ thêm chút nào nữa, người đàn ông tóc đá pha xương xốc một cô gái trẻ lên vai, đạp mạnh từng bước nặng nề, khiến cho những lớp lá vàng khô dưới chân bị rách toạc xác xơ. Gần đó, trong lùm cây hoang dại, có nhiều tiếng chim cuốc kêu gọi bầy. Người đàn ông vác trên vai mình như vác một bao thóc nặng về tới ngõ. Đống áo ông mặc chẳng biết đã ướt vì sương đêm hay vì mồ hôi cơ thể. Bên ánh đèn dầu leo lét, một người con trai đi đi lại lại trong nhà, ánh mắt luôn hướng nhìn xuống lối đi ở đầu ngõ. Chợt cậu chạy ùa ra sau hàng giờ chờ đợi khắc khoải. Cha, sao cha lại về muộn vậy? Làm con lo quá. Mà ai thế hả cha? Người đàn ông nói như đứt quãng. Con đỡ giúp cha với. Hai bố con cùng đỡ cô gái xuống, rồi nhẹ nhàng đặt cô nằm trên chiếc giường rẻ quạt đã cũ. Nhờ ánh đèn dầu leo lét bên chiếc bàn hắt qua, đủ để ông thấy khuôn mặt nhợt nhạt của cô gái. Ông vội sai cậu con trai pha nước ấm, lấy khăn lau mặt và múc cháo có sẵn trong nồi để bón cho cô ấy. Trong lúc cậu con trai bón từng thìa cháo nhỏ vào miệng cho cô gái, thì ông lão vội xuống bếp rắc một ấm thuốc toàn bằng thứ lá rừng. Lát sau cô gái mới từ từ tỉnh dậy, nhìn hai người đàn ông xa lạ, một già một trẻ. Thấy cô ngơ ngác, người đàn ông vội nói: Con tỉnh rồi hả? Con tên gì? Dạ, con tên Thúy ạ. Con quê quán ở đâu? Thúy nhìn ông lắc đầu. Con chẳng nhớ mình quê ở đâu ông ạ. Thế con bao nhiêu tuổi rồi? Dạ, con cũng không biết ạ. Ta trông con còn trẻ lắm, có lẽ không bằng tuổi A Tráng nhà ta đâu. Con hãy gọi nó là anh nhé. Thúy ngước mắt lên nhìn người con trai trước mặt, rồi khẽ gật đầu chào yếu ớt. Em chào anh A Tráng ạ. Ông quay ra nói với cậu con trai: Em nó tên là Thúy con ạ. A Tráng trả lời Thúy: Anh chào Thúy. Người đàn ông lại hỏi Thúy: Vậy con đi đâu mà bị lạc ở trong rừng? Đôi dòng nước mắt của Thúy chợt trào ra. Cô chậm rãi kể lại toàn bộ sự việc đã xảy ra với mình. Người đàn ông đã hiểu ra vấn đề, nhìn Thúy thương cảm. Cơ thể con đã nhiễm một chất cực độc, rất có thể sắp bị mất mạng. Nhưng con hãy yên tâm, ta sẽ ra tay cứu con bằng tất cả nỗ lực mà ta có. Thúy mừng quá cúi đầu lia lịa. Dạ con xin đội ơn ông ạ. Người đàn ông đỡ lấy Thúy nói chân thật. Ấy, con đừng làm thế. Ta là Tôn Từ, làm nghề bốc thuốc chữa bệnh cho người nghèo. Người dân ở đây vẫn thường gọi ta là Lão Từ. Ta nghĩ đây là một cái duyên trời định. Cũng bởi con không nhớ quê hương và gia đình, thì con cứ hãy coi đây là nhà của mình. Và nếu con không chê thì ta sẽ là cha nuôi của con, được không? Thúy liền ôm chầm lấy Lão Từ và gọi 2 tiếng: Cha ơi. Lão Từ vui mừng quay ra gọi cho con trai: A Tráng à? Dạ cha gọi con ạ. Từ nay trở đi con có một đứa em gái nhé. A Tráng trả lời cha trong lúc lòng đang vui mừng: Dạ vâng thưa cha. Ông vội vàng giục con trai: Con mau xuống bếp rót lấy một bát thuốc mang lên đây cho em nó uống. Nhìn bát thuốc đầy từ tay A Tráng, Thúy nhăn mặt. Ông lão thấy vậy liền giục: Uống đi con. Chén thuốc này là chén thuốc đắng nhất, nhưng có tác dụng thúc đẩy nhanh chóng lượng chất cực độc ra ngoài trước. Còn những chén sau thì không đắng lắm, vì tác dụng của nó là đào thải dần dần con ạ. Ông lấy tay đỡ bát thuốc Thúy đang bưng, rồi nhẹ nhàng đẩy về miệng của cô. Uống đi con, cố lên nào. Thúy đành nhắm mắt uống một hơi hết sạch, trong ánh nhìn cổ vũ của ông lão và cậu con trai ngồi bên. Từ sau hôm đó, Thúy rất yếu, người lúc nào cũng bứt rứt, khó ngủ, da vàng, những vầng đỏ ngứa ngáy rồi lở loét ra, nhìn mà thấy thương. Thấy số thuốc trong nhà còn ít,
cha nuôi Thúy sai A Tráng vào rừng hái về trong nhiều ngày liền để dự trữ. Cũng từ bàn tay cậu lại sao vàng, hạ thổ, phơi khô rồi mang sắc cho Thúy uống đều đặn mỗi ngày 3 bát thuốc. 1 tháng sau, những mảng da bị ửng đỏ đã mờ dần. 3 tháng liền uống thuốc, làn da của Thúy không những đã trở lại như cũ mà còn hồng hào hơn trước. Sức khỏe của Thúy đã khá hơn rất nhiều. Cô đã có thể theo A Tráng vào rừng lấy thuốc thay cho ông lão. Từ đây, A Tráng bắt đầu có cảm tình với cô, nhưng không thể qua được con mắt tinh tường của ông lão. Một hôm Thúy đang phơi lá ngoài sân thì nghe thấy ông gọi. Thúy à? Dạ thưa cha. Con vào đây cha bảo. Thúy bước vào nhà, ông gọi với xuống bếp. A Tráng à? Dạ cha bảo gì con ạ? Con lên đây, cha có chuyện muốn nói này. Ba cha con ngồi trên ghế, lão ông nhìn Thúy rồi lại nhìn A Tráng. Hai đứa à? Hình như lâu nay thằng A Tráng đã thương con Thúy rồi phải không? A Tráng cúi đầu, Thúy cũng cúi đầu đỏ mặt. Ông tự tiếp luôn. Nếu hai đứa thực sự thương yêu nhau thì cha cho phép chúng mày thành vợ chồng đó. A Tráng liền trả lời. Dạ. Thúy ấp úng. Nhưng thưa cha, chúng con là anh trai với em gái mà cha. A Tráng chỉ là con nuôi của cha thôi, nên hai đứa vẫn có thể thành vợ chồng được mà. A Tráng cúi đầu. Dạ con cảm ơn cha ạ. Nhưng thưa cha. Thúy ngập ngừng. Sao vậy con? Con đã từng có một đời chồng, cũng đã từng có một đứa con, nên con tự thấy không xứng đáng với A Tráng. Và cũng rất sợ anh ấy chê nữa ạ. A Tráng vội vàng. Không đâu em. Chuyện đó là quá khứ, anh thấy không quan trọng. Điều quan trọng là anh yêu em, Thúy à. Lúc này ông Từ nhìn hai con rồi đưa ra quyết định. Cha công bố, từ hôm nay chính thức các con đã là vợ chồng nhé. Hai người con cùng cúi đầu dạ một tiếng. Sáng hôm sau trời xanh mây trắng hiền hòa của tiết đầu mùa hạ. A Tráng dắt tay Thúy đi qua mấy cây số đường rừng tới ủy ban xã để làm đăng ký kết hôn. Lúc anh cán bộ tư pháp hỏi, A Tráng khai tên của mình là Lý A Tráng, còn tên vợ là Tôn Ngọc Thúy, theo họ của cha nuôi. A Tráng thì ký tên vì cũng được học hết tiểu học, còn Thúy thì dùng tay để điểm chỉ. Ngay chiều hôm đó, lão Tử đích thân đưa hai con tới thắp hương cho mẹ của A Tráng nằm trong khu rừng hoang. Trên đường về, ông kể cho Thúy nghe. Cách đây đã 20 năm có lẽ, lúc ấy cha 32 tuổi, vào một chiều thu se sắt, cha vào rừng lấy thuốc, bỗng dưng nghe bên tai có tiếng trẻ khóc, nghe giống tiếng một con mèo thì đúng hơn. Lần theo tiếng khóc ấy, cha sững người khi thấy một đứa trẻ sơ sinh vừa mới chào đời, dây rốn còn chưa được cắt, nằm bên cạnh một thiếu phụ đã tắt thở vì băng huyết. Bên cạnh người thiếu phụ có một chiếc túi xách bằng cước, trong đó có chứa vài chiếc tá, một chiếc khăn tay mùi xoa, có thêu hình đôi chim bồ câu ở giữa hai cái tên Lý Trọng và Đào Mộng Cầm. Cha dùng con dao nhỏ dắt bên hông cắt dây rốn rồi lấy tá quấn vào cho đứa bé. Lạ thay, nó liền im bặt. Cha dùng hết sức lực của thân mình dồn xuống đôi tay bới đất rồi chôn người thiếu phụ. Cuối cùng cha lấy một tảng đá đặt về phía phần đầu của ngôi mộ để làm dấu. Xong xuôi, cha ôm đứa trẻ chạy nhanh về nhà. Là đàn ông, lại là một thân một mình, cha nuôi nó cực khổ trăm bề, đặt tên cho nó là A Tráng và mang họ Lý, bởi cha nghĩ có lẽ cái tên họ trong chiếc khăn là tên cha mẹ của nó. Nó lớn dần bằng những thìa nước cơm, bát cháo và rau rừng. Cha cho nó đi học, đến khi hết bậc tiểu học thì nó xin nghỉ theo cha lên rừng mỗi ngày. Thời gian thấm thoát trôi đi ngoảnh lại, hôm nay chính thức nó đã là một người đàn ông có vợ. Suốt đoạn đường rừng, Thúy bước theo sau cha nuôi, lặng im nghe ông kể về cuộc đời của A Tráng. Cô cảm thấy kính người cha nuôi và thương người chồng quá đỗi. A Tráng bước sau cùng cũng lặng im. Chẳng mấy chốc ba người bọn họ đã về tới ngôi nhà gỗ nằm nép dưới rặng cây rừng. Sau bữa tối, ông lão Tôn Từ nằm trên giường, dòng ký ức lại hiện về trong tâm tưởng. Ngày đó cách đây đã xưa lắm rồi,
Ông là một đứa trẻ mồ côi cả cha lẫn mẹ, được một bà lão thầy thuốc mang về nuôi rồi truyền nghề cho. Ngày người cha nuôi của ông qua đời thì ông đã là một chàng trai khỏe mạnh, vạm vỡ, cuộc sống một thân một mình. Suốt ngày ông lên rừng kiếm lá về làm thuốc, chữa cho người trong vùng. Từ khi có A Tráng, ông càng bận bịu hơn, rồi quên luôn cả bản thân mình, chẳng buồn lấy vợ mà cứ ở vậy nuôi A Tráng trưởng thành. Nay ông mừng lắm vì nó đã có vợ, rồi đây sẽ có những đứa trẻ gọi ông là ông. Niềm vui đó đã đưa ông vào giấc ngủ bình yên trong phút chốc. A Tráng và Thúy đã là vợ chồng được hơn 3 tháng mà chưa thấy có dấu hiệu mang bầu. Người cha nuôi bèn bắt mạch cho cô con gái. Ông chau mày suy đoán có lẽ đường sinh sản của con bé đã bị ảnh hưởng vì thứ chất độc ấy. Hôm sau đích thân ông vào rừng lấy thuốc mang về bảo A Tráng sắc cho vợ. Đã 2 năm liền uống thuốc mà vẫn chưa thấy đứa con gái nuôi mang bầu, khiến cho ông Tôn sốt ruột. Không chùn bước, ông tiếp tục đích thân vào rừng kiếm lá cho Thúy uống. Vậy là tròn 3 năm chữa trị, niềm vui đã hiện về trong đáy mắt người già và đôi vợ chồng trẻ. Bởi Thúy đã có thai, riêng A Tráng thì khỏi phải nói. Đối với anh không có niềm vui gì lớn hơn là sắp được làm cha. Vì vậy mọi việc lớn nhỏ đều do một tay anh cáng đáng hết để cho vợ được an thai. Vào đầu hạ của năm sau, trong ngôi nhà gỗ nằm nép dưới tán lá rừng, lại có thêm tiếng trẻ thơ khóc cười, hòa cùng tiếng chim ca. Tiếng con gà trống nhà ai đó ở trong xóm đang cất tiếng gáy, báo hiệu trời đã sáng. Trong ngôi nhà dạ tồi tàn, bà Mậu thức dậy trước tiên, nhẹ nhàng lật lá chiếu trên đầu giường, lấy ra một cái lược để chải đầu. Nhờ ánh sáng lờ mờ từ ngoài cửa sổ hắt vào, bà nhìn về phía bên trong, chỉ còn mỗi đứa con gái là chị Thảo đang cố ngủ thêm chút nữa. Bà nghĩ bụng, này con Thúy dậy sớm thế nhỉ? Rồi bà bước từ gian buồng ra ngoài sân, đưa mắt một lượt ngắm cái cơ ngơi lâu năm chưa thay đổi của nhà mình. Trong ánh sớm ban mai, mặc dù đang cố ngủ thêm chút nữa, nhưng những tiếng động nhẹ của mẹ cũng khiến cho chị Thảo thức dậy. Chị bước ra chiếc bệ phủ kín màu thời gian, lấy cái gáo rửa múc nước đánh răng và rửa mặt. Anh Thao chẳng thể ngủ thêm được vì tiếng của con gà nhà ai đó đang đua nhau gáy. Bước ra sân, anh Thao chỉ thấy mẹ và cái Thảo thôi. Còn cái Thúy đâu? Chả lẽ nay nó lại ngủ lười đến thế sao? Lời thắc mắc của anh Thao mới khiến bà Mậu và chị Thảo giật mình. Sau khi ba mẹ con tìm gọi chán chê khu vực nhà mình, bà Mậu ngồi sụp xuống bậc hiên khóc lóc thảm thiết. Anh Thao và chị Thảo nhốn nháo đi tìm từ đầu xóm tới cuối xóm. Gặp ai cũng hỏi, nhưng chỉ nhận được những cái lắc đầu buồn bã. Hết một buổi sáng, anh em họ trở về trong sự mệt mỏi. Bà Mậu thấy vậy ngã khuỵu ở giữa nhà. Đến cuối ngày, cái tin Thúy bị mất tích cũng lan ra hết xóm làng, khiến cho ai cũng cảm thấy thương. Mấy ngày sau đó là những ngày thất vọng dâng đầy trong lòng anh em họ vì cái nghèo, cái hèn ngáng chân. Giờ biết tìm em nơi nào trong khi tiền không có. Với trình độ thấp, ít học, sự hiểu biết không nhiều, và điều quan trọng là chẳng có ai giúp đỡ, nên anh em họ cũng không dám báo chính quyền địa phương về sự mất tích của em mình. Từng ngày từng đêm, bà Mậu ngồi ngóng trông con, quên luôn cả ăn ngủ, đôi mắt thẫn thờ vì cạn kiệt nước, thân hình gầy guộc, khô khốc. Nhìn mẹ, chị Thảo đau lòng lắm. Trước mặt mẹ, chị cố giấu đi những giọt nước mắt, nhưng lại âm thầm khóc đằng sau lưng bà. Là con trai trong nhà, anh Thao phải cố gắng vững tâm để làm điểm tựa cho mẹ và em. Mặc dù thương em út nhiều lắm mà chẳng biết làm cách nào, nhưng còn một điều là cái dự định sửa sang ngôi nhà bị trì hoãn lại vì động lực trong anh đã vơi đi quá nhiều. Thế là từ đó ngôi nhà trở nên tồi tàn hơn, bởi người buồn thì cảnh có vui đâu bao giờ. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 2 của truyện ngắn Nhân quả ở đời
của tác giả Phạm Hiếu. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần tiếp theo của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần tiếp theo của bộ truyện này. Phần tiếp theo.